Hello, Miss Lang. I'm Nick. Today I read stories Danger in the Rainforest. Let's start. Chapter 1. Grandpa, what's the biggest danger out of world rainforest? Asked Ben. He and Max were doing their homework about rainforests. That's a good question, said Grandpa. I'm not sure. Some big animal live in rainforest, said Max. Maybe it's one of them. I have an idea. Ben, Grandpa stood up. You must ask your cousin Kai and his wife, Erica. They are in rainforest now with a team of scientists. Where are they doing there? Asked Max. They are looking for new animals and plants. Grandpa smiled. We will happy to answer your questions about danger in the rainforest. Great, said Ben. Soon the boys were in the van with Grandpa and Cluck. Cluck started to drive, and there were lights everywhere. The light went faster and faster. Then, we're in rainforest, said Max. Wow! Grandpa, Ben, and Max could see the scientists' tents, but they couldn't see Kai or Erica. We can wait, said Grandpa, but please stay to the van. Yes, Grandpa, said Ben, but Max was pointing to the tree. Look at the frogs. Man went closer. Be careful, said Ben. It's okay. I'm not scared for a little frog. Chapter 2. Man went closer to the little frog. I'm going to try to pick up, he said quietly. His hand moved closer and closer. The frog closed and opened his eyes, but it doesn't move. Suddenly there was a loud from behind Max. Stop! The woman was running through the rainforest. It was Erica. Don't touch the frogs, he shouted at Max. When Max looked at the tree again, the frog was not here. Erica turned and shouted again, Quick, Kai! One of the frogs is here! Soon Kai was there too. With a net in one hand, he didn't stop to say hello to Grandpa. He wanted to catch that frog, but where was it now? We really want to catch one to study. He said it's a new kind of poisonous frog. Poisonous? Said Max. Yes, answered Erica. They have strong poison on their skin so other animals don't try to eat them. They are amazing, but they are easy to find, said Kai. He smiled. But I can see this one. Suddenly there was a loud new sound from the part of the rainforest. The frog jumped into some plants. Chapter 2. What's that sound? Asked Ben. An animal? No, Erica's angrily. That's... No, said Erica angrily. I know that's not an animal. The sound got louder. I know that sound, said Grandpa. It's a chainsaw. What the people doing with chainsaw in the rainforest? Asked Max. Come and see, said Kai. After
A few minutes later, the boys were looking at the team of men in the rainforest. Some of them were cutting down trees with chainsaw. A tractor was putting trees on the back of the big truck. "This is terrible," said Ben. "Yes," said Erica. We have to stop it." Erica walked out and said loudly, "You can cut down these trees." One man put his chainsaw. People need wood to make building and furniture," he said. "But you can't get wood here," said Erica. "This country protects his part of the rainforest. There are so many plants and animals." The man didn't answer. He picked up his chainsaw. "Wait," said Grandpa. He pointed at the man on the ground. "What's wrong? Is that man okay?" The man's friends were trying to help him. "He's sick," said one of them. He was cutting down this tree when he saw a little frog. It jumped out at him. Chapter 4. "What color was the frog?" asked Erica. "Orange and yellow," said the sick man. "And did it touch you?" asked Kai. "Yes." The sick man held up one hand. That's bad," said Kai. "The poison is going to the body very quickly. He has to go to a hospital," said Erica. The sick man was scared. "The closest hospital is 4 hours away from here," he said. Ben turned to Grandpa. "You can take him in the van," said Grandpa. "You are right," said Grandpa. But this man needs help now." "I have an idea," said Kai. He took a notebook from his backpack. "People in rainforest told us about this plant. It has medicine in it, and it can help with frog poison." "But where can we find?" asked Ben. "I know," said Max. "I saw that plant when I saw a frog." Ben and Max weren't scared about big, dangerous animals now. They are thinking only about the sick man. Could they find the plant and help him in time? They ran back to the van and started to look. "Here it is," said Max. The boys started to pick leaves from the plant. Chapter 5. Soon the sick man was in the back of the van. Kai was giving him some of the plant leaves. Grandpa started the van. "Stay here with Erica, please," he said to the boys. We are going to go to the hospital," said Ben and Max, watching as the van left. It was a long wait, but the van came back later in the afternoon. The man in the chainsaw was waiting. Two, where is my friend?" he asked. "Is he going to be okay?" "Yes, Grandpa, but he has to stay in hospital for a few days. And now police know about you. You can cut down tree in this part of rainforest." Grandpa and the boy said goodbye to Kai and Erica. "Now we can finish our homework about the biggest danger in the rainforest," said Ben. "The little frog?" asked Max. "No, people," Ben said. "We have to protect the rainforest from people." Grandpa and the boys sat in the van. "Wait," said Max. "Where's Cluck?" Cluck came out from behind a tree. "I'm here," said Robot. "I was looking for something." In his hand he has a little
orange and yellow frog. There was a big smile on Kai's face. Where is my net? He said. Con sẽ đọc tiếng Anh bây giờ. Chương 1. Ông nội, cái con động vật lớn nhất và nguy hiểm nhất ở trên thế giới, ở trong rừng nhiệt đới của trên khắp thế giới là gì? Ben hỏi. Cậu ấy và Max đang làm bài tập về rừng nhiệt đới. Đó là một câu hỏi rất tuyệt vời. Ông nội nói. Ông không biết một vài động vật lớn sống ở trong rừng nhiệt đới. Max nói. Một trong số chúng là nó. Ông có một ý tưởng. Ben, ông nội đứng lên. Cháu nên hỏi chú Kai và vợ của ông ấy và vợ của chú ấy, Erica. Họ đang ở trong rừng nhiệt đới và cùng với một nhóm nhà khoa học. Họ đang làm gì ở đó vậy? Max nói. Họ đang tìm những động vật mới và những thực vật mới. Ông nội mỉm cười. Chúng ta sẽ có thể trả lời câu hỏi họ sẽ rất vui để khi trả lời cái câu hỏi về thứ đáng sợ nhất trong rừng nhiệt đới. Thật tuyệt vời, Ben nói. Chẳng bao lâu, những đứa trẻ đã ở trong chiếc xe van với ông nội và Clark. Clark bắt đầu lái xe và có rất nhiều ánh sáng xung quanh chiếc xe. Cái luồng ánh sáng đó càng ngày càng nhanh. Và sau đó chúng ta đã ở trong rừng nhiệt đới. Max nói. Thật tuyệt vời. Ông nội, Ben và Max chỉ nhìn thấy những cái lều của những nhà khoa học, nhưng họ không hề nhìn thấy Kai và Erica. Chúng ta nên đợi, ông nội nói. Nhưng hãy ở gần khu vực chiếc xe van. Vâng ạ, ông nội, Ben nói. Nhưng Max đang chỉ tới một cái cây. Hãy nhìn tới cái con ếch này. Max tới càng gần hơn. Hãy cẩn thận, Ben nói. Nó không sao đâu, Max nói. Tớ không hề sợ với một con ếch nhỏ bé tí này. Chương 2. Max càng tới gần con ếch đó. Tớ sẽ cố gắng để cầm nó lên, cậu ấy nói một cách nhỏ. Bàn tay của cậu ấy càng ngày càng gần. Con ếch nhắm mắt và mở mắt của nó, nhưng nó không hề di chuyển. Đột nhiên có một cái tiếng động lớn từ đằng sau Max. Dừng lại. Một người phụ nữ chạy tới khu vực của rừng nhiệt đới. Đó là Erica. Đừng chạm tới con ếch đó, cô ấy nói tới Max. Hết với Max. Cô ấy nói tới Max. Khi Max nhìn tới cái cây lần nữa, con ếch đã không còn ở đó. Erica quay lại và hét lên lần nữa. Nhanh lên, Kai, một trong số con ếch đang ở đây. Một lúc sau, Kai đã ở đây nữa. Cậu ấy đi tới với trên tay là một cái lưới. Cậu ấy không hề nói chào tới ông nội. Cậu ấy đang rất muốn bắt cái con ếch đó. Nhưng bây giờ thì như thế nào? Chúng tôi rất muốn bắt một con về để học hỏi, cậu ấy nói.
chúng là những con chúng là một trong những con ếch có độc rất là mới, nọc độc. Max nói. Đúng, Erica trả lời. Những con động vật chúng có một cái nọc độc rất là mạnh từ trên cái lớp da của nó, thế nên những con động vật lớn khác không cố gắng để ăn thịt nó, không cố gắng để ăn nó. Chúng thật tuyệt vời, nhưng chúng không hề dễ dàng để bắt. Kai nói. Cậu ấy mỉm cười. Nhưng chúng tôi có thể bắt được một trong số chúng con này. Đột nhiên có một tiếng động rất lớn, một tiếng động mới từ một khu vực nào đó của rừng nhiệt đới. Con ếch nhảy ra khỏi cái cây này. Chương 3. Đấy là tiếng gì đấy? Ben hỏi. Một con động vật. Không phải, Erica nói một cách tức giận. Đó không phải là động vật. Một tiếng càng to hơn. Ông biết tiếng đó. Ông nội nói đó là tiếng của máy cưa. Mọi người đang sử dụng máy cưa ở trong rừng nhiệt đới làm gì đấy thế? Hãy tới đó và xem thử. Kai nói. Một lúc sau, những cậu bé và đang nhìn thấy một nhóm người đàn ông ở trong rừng nhiệt đới. Một trong số họ đang cắt cây xuống, đang cưa cây xuống bằng cái máy cưa. Những người lái xe đang đưa những cái cây đằng sau chiếc xe tải. Cái điều này thật là tồi tệ. Đúng, Ben nói. Đúng, Erica nói. Chúng tôi phải dừng lại nó. Erica tới và nói to. Các ông không thể cắt những cái cây ở đây được. Một trong số họ đã bỏ cái máy cưa. Mọi người cần gỗ để làm những kiến trúc và nội thất. Người đàn ông đó nói. Nhưng các ông không thể lấy gỗ ở đây được, Erica nói. Ở khu này chúng tôi đang bảo tồn những cái nơi này của rừng nhiệt đới, và ở đây rất nhiều thực vật và động vật. Người đàn ông không hề trả lời. Người đàn ông đó cầm cái máy cưa lên. Dừng lại, ông nội nói. Ông chỉ tới người đàn ông đang ngồi dưới mặt đất. Chuyện gì đấy? Người đàn ông gọi đấy có ổn không? Người đàn ông bạn của người đàn ông đó đang cố gắng giúp cậu ấy. Cậu ấy đang bị đau. Một trong số họ đang nói. Cậu ấy đang cưa cây thì nhìn thấy một con ếch nhỏ nhảy tới cậu ấy. Chương 4. Màu của con ếch đó là màu gì? Erica hỏi. Là màu cam và màu vàng, người đàn ông bị đau nói. Và nó chạm vào cậu? Kai hỏi. Đúng, người đàn ông bị đau cầm một bàn tay của ông ấy lên. Nó thật tồi tệ, Kai nói. Độc nó sẽ đi vào trong cơ thể rất nhanh. Cậu ấy cần đi tới bệnh viện, Erica nói. Người đàn ông đó rất sợ vì bệnh viện gần đây nhất phải mất 4 tiếng mới tới đó được. Người đàn ông đó nói. Và Ben quay lại về phía ông nội.
ông có thể sử dụng đưa cậu ấy bằng chiếc xe van. Cậu ấy nói cháu đúng rồi. Ông nội nói nhưng người đàn ông cần giúp ngay bây giờ. Tôi có một ý tưởng. Cậu ấy lấy ra một cái quyển nốt, một cái quyển vở từ ba lô của cậu ấy. Mọi người chỉ tôi nói về một cái loài thực vật này. Nó ở cái cây này có thuốc để chữa cái nọc độc, và nó thể giúp và nó thể ngăn chặn cái nọc độc của con ếch. Nhưng chúng ta phải tìm thấy nó ở đâu? Ben hỏi. Tớ biết, Max nói. Tớ nhìn thấy cái cây thực vật đó, và khi tớ nhìn thấy con ếch đó, khi Ben và Max lúc bây giờ Ben và Max không hề sợ về một thứ lớn và nguy hiểm, động vật nguy hiểm nữa. Họ chỉ nghĩ tới người đàn ông bị đau. Chúng ta có thể tìm thấy nó và giúp người đàn ông đó ngay bây giờ. Hai cậu bé chạy tới chiếc xe van và bắt đầu tìm. Đây rồi, Max nói. Những cậu bé bắt đầu lấy cái bắt đầu hái những cái lá từ cái cây đó. Chương 5. Một lúc sau, người đàn ông bị đau đã ở đằng sau chiếc xe van. Kai đang cố gắng đưa những cái cây thực vật đó, đưa ông ấy những cái cây thực vật. Ông nội bắt khởi động chiếc xe van. Ở đây với Erica, ông nội nói tới những cậu bé. Ông và mọi người sẽ tới bệnh viện. Ben và Max nhìn tới chiếc xe van lần nữa. Một lúc sau rất lâu, chiếc xe van trở lại và khá muộn vào buổi chiều. Người đàn ông với máy cơ đang đợi nữa. Bạn của tôi đâu rồi? Cậu ấy nói. Ông ấy nói. Cậu ấy có ổn không? Có, ông nội nói, nhưng cậu ấy phải ở bệnh viện một vài ngày, và bây giờ cảnh sát sẽ biết về hành vi của các anh, và các anh không thể cắt cây ở khu vực này của rừng nhiệt đới. Ông nội và những cậu bé nói tạm biệt tới Kai và Erica. Bây giờ chúng mình có thể hoàn thành cái bài tập về thứ đáng sợ, to nhất và đáng sợ nhất ở trong rừng nhiệt đới. Ben nói. Một con ếch nhỏ. Max nói. Không. Ben nói. Chúng ta phải bảo vệ rừng nhiệt đới từ những người khác. Ông nội và những cậu bé nhìn tới, ngồi xuống chiếc xe van. Dừng lại, đợi đã, Max nói. Clark đâu rồi? Clark đi từ một cái cây khác. Tớ ở đây, con robot nói. Tớ đang tìm cho một số thứ. Để trên bàn tay của cậu ấy có một con ếch nhỏ với màu cam và màu vàng. Nó rất có một nụ cười trên mặt của Kai. Cái lưới của tôi đâu rồi? Cậu ấy hỏi. The end for today. Bye bye.